Chào các bạn, đây là chiếc đầu đọc đĩa Blu-ray của hãng Toshiba, có mã là DBZ510. Đây, đọc đĩa Blu-ray này. Và cái đầu này thì có tích hợp cả ổ cứng cho phép chúng ta ghi tín hiệu truyền hình vệ tinh. Cái đầu này đều tích hợp bộ giải mã vệ tinh này, thẻ này để giải mã tín hiệu nhé. Rồi đọc thẻ nhớ, đọc USB. Mặt trước thì chỉ có cửa đĩa này, màn hình và các nút bấm cơ bản. Mặt sau chúng ta thấy là có các cổng analog, cổng AV đấy, rồi cổng kết nối chảo vệ tinh và cổng HDMI cũng như là cổng mạng. Đây là thông số của cái đầu này. Bây giờ nó sẽ tháo bên trong ra để tìm hiểu xem trong này có cái gì. Cứng ở bên trong. Đây, chúng ta đoán chuẩn ngay có cái ổ cứng này. Đây là chiếc ổ cứng gắn bên trong, có dung lượng là 320GB của hãng Hitachi. Phần này là bo nguồn này. Đây là bo xử lý tín hiệu. Cái chip âm thanh, chip giải mã hình ảnh. Đây là phần tín hiệu ra AV. Đây là ổ đĩa Blu-ray. Đây là cấu tạo bên trong của chiếc đầu Toshiba DBZ510. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.